Hello, chào anh em. Chào mừng anh em đến với cả FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Như em biết là hiện nay chúng ta đang có cái phần sự kiện Team of the Year và đến thời điểm hiện tại thì chúng ta cũng đã lộ diện hết tất cả các cầu thủ trong cái phần phòng trưng bày để anh em có thể dùng những cái điểm mảnh TOTI để có thể đổi cầu thủ. Và hẳn là anh em sẽ thắc mắc là chúng ta nên đổi cầu thủ nào trong cái phần này. Do đó thì tại video này chúng ta sẽ cùng thảo luận xem các cầu thủ nào thực sự ngon và nên đổi trong cái phần phòng trưng bày này anh em nhé. Và trước đây thì mình cũng đã có một cái video về tổng hợp các cầu thủ nên đổi trong cái phần đề cử A, đề cử B, đề cử C rồi. Do đó thì anh em nào quan tâm đến các cầu thủ trong cái phần này thì có thể tham khảo video mình để dưới phần comment của video này. Và hôm nay thì chúng sẽ cùng điểm qua những cầu thủ thực sự ngon và xứng đáng để đổi trong cái phần biểu tượng TOTI, trong cái phần là UTTI cũng như trong cái phần là xứng đáng vinh danh. Và tất nhiên là những cái sự lựa chọn này đều dựa trên những cái quan điểm, những đánh giá của mình thôi. Do đó thì anh em có bất kỳ góp ý nào thì cùng chia sẻ tới phần comment nhé. Ok, và trước khi bắt đầu video này thì anh em ủng hộ Gà bằng cách để cho Gà một like, một đăng ký kênh. Và anh em nào có nhu cầu nạp Star Pass hoặc là FC Point thì có thể liên hệ Gà để được hỗ trợ em nhé. Ok, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Ok, và đầu tiên thì chúng sẽ cùng đến với các cầu thủ icon. Trong cái phần này thì chúng ta có một vài con hàng anh em nên đổi. Và trước khi bắt đầu với các con hàng nên đổi thì mình có một cái tiêu chí chung, đấy chính là mình sẽ ưu tiên các cầu thủ có OBR là 107 và số điểm đổi là hợp lý. Tại vì là anh em biết là hiện nay cái phần sự kiện Team of the Year là một trong những cái phần sự kiện mà cực kỳ ngon của FC Mobile. Và gần như là cái OBR 107 ấy, nó sẽ kéo dài được tầm khoảng 1 đến 2 sự kiện nữa và sẽ không thể thay thế được. Tức là cái OBR sẽ không cao hơn nữa nên là anh em có thể sử dụng lâu dài. Do đó thì nếu như anh em đủ điểm thì mình vẫn khuyến khích anh em là nên đổi những cầu thủ 107 thay vì những cầu thủ 106 hoặc là 105. Đầu tiên thì trong cái phần icon này chúng ta có một vài con hàng 107 và giá cực kỳ hợp lý. Đầu tiên là con hàng Roval. Cầu thủ này anh em chỉ cần là 1000 điểm, tương tự là con hàng Gareth Bale, hai con hàng mà phải nói là cực kỳ chất lượng. Và ngoài ra những con hàng khác như là con hàng Thuram, cầu thủ này mặc dù không phải là một con hàng CB quá chất lượng, tuy nhiên thì với 750 điểm anh em có được một con hàng CB 107 thì phải nói là quá là ok. Tương tự là con hàng là Matthaus, chúng ta có thêm con hàng Buffon, hai cầu thủ này anh em cũng chỉ cần là 750 điểm thôi. Và ngoài ra con hàng Garincha cũng là một con hàng chất lượng ở vị trí DV kép, anh em chỉ cần dùng 500 điểm. Và ngoài ra con hàng Raul cũng là một con hàng ổn. Tương tự thì có một vài con hàng khác phải nói là chất lượng nhưng mà mình thấy số điểm nó sẽ hơi cao so với cái OBR cũng như là so với chất lượng của các cầu thủ này, như là con hàng Maldini. Thực sự Maldini là một con hàng CB phải nói là cực kỳ ngon rồi. Tuy nhiên thì với 1500 điểm thì mình vẫn hơi cân nhắc, nhưng mà nếu như thực sự anh em còn dư điểm thì anh em hoàn toàn có thể đổi con hàng này. Ngoài ra có thêm con hàng Rivaldo này, chúng ta có con hàng Beckham hoặc là con hàng Gianrotta cũng là những con hàng ổn. Tuy nhiên thì như mình chia sẻ rồi, với những cầu thủ mà mình tô cái màu cam này, tức là những con hàng mà chắc chắn là ngon nhưng mà số điểm nó sẽ hơi cao so với cái chất lượng của cầu thủ này. Do đó thì anh em vẫn hoàn toàn có thể tham khảo. Ngoài ra thì trong cái phần icon này chúng ta còn thêm những thẻ cầu thủ khác. Chúng ta sẽ có thêm con hàng là Carlos Alberto. Thực sự thì ở vị trí là RB, vị trí là hậu vệ cánh phải thì chúng ta có thể thấy là giá của cầu thủ rất là cao. Do đó thì với việc anh em dùng 1000 điểm mà đổi được một con hàng RB 107 thì phải nói là quá là hợp lý. Và ngoài ra chúng ta có thêm con hàng Vidic cũng là một con hàng ổn khi mà anh em chỉ cần 300 điểm thôi. Nhưng mà con hàng 105 này thì mình nghĩ là sẽ sớm Ameta thôi. Tại vì là gần như là các phần sự kiện tiếp theo chúng ta sẽ có thể nhận được rất nhiều cầu thủ miễn phí là 106 hoặc là 107. Và ngoài ra con hàng Sean Croy là một con hàng mà mình phải nói là cực kỳ ngon ở vị trí là ST với 1000 điểm và có OBR cũng là 107. Tuy nhiên thì con hàng này anh em nên đá theo sơ đồ là 2T anh em nhé. Và ngoài ra con hàng Eusebio này thì mình cũng phân vân giữa việc là điểm cao hay điểm thấp, nhưng mà thực sự thì cái cầu thủ nào nó cũng có giá của nó. Khi mà cái OBR thấp mà cái giá đổi cao thì nó cũng sẽ có chất lượng tương ứng. Và con hàng này cũng là một con hàng ngon để em có thể tham khảo. Và ngoài ra thì những thẻ cầu thủ mà mình tô màu tím đây thì mình cũng hơi phân vân một chút, như là con hàng Drogba này, chúng ta có Petit hoặc là con hàng Eto. Những cầu thủ này thì anh em chỉ cần 500 điểm thôi là có thể đổi được rồi. Tuy nhiên thì ví dụ như con hàng Drogba này thì mình thấy là tì đè tranh chấp khá là tốt, nhưng mà liên quan đến xử lý bóng nhiều lúc nó còn hơi chậm. Ngoài ra con hàng Eto là một thẻ LV kép này thì mình cũng không khuyến khích lắm. Và ngoài ra con hàng Petit cũng không phải là một con hàng quá cứng ở vị trí là CDM. Do đó thì anh em có thể tham khảo nếu như em cần một cầu thủ có OBR cao để có thể nâng được cái VSA cũng như là có thể nâng được cái OBR của anh em. Còn nếu không thì mình nghĩ là những cầu thủ này cũng không hẳn là một cầu thủ quá ngon để em có thể đổi. Tiếp theo thì trong cái phần là UTTI, trong cái phần này thì chúng ta cũng đã có tất cả các cầu thủ rồi, và đặc biệt là có thêm con hàng CR7 là cầu thủ thứ 12. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng điểm qua những cầu thủ mà ngon thực sự và nên đổi nhé. Con hàng Virgil van Dijk chúng ta sẽ cần là 1000 điểm để đổi. Con hàng này thì phải nói là một trong những con hàng best CB luôn, và 107
chúng ta sẽ chỉ cần 1.000 điểm thì phải nói là cực kỳ hợp lý để em có thể đổi. Tiếp theo là con hàng Rodri, là một con hàng cũng là 107 và anh em chỉ cần 1.000 điểm thôi. Ngoài ra con hàng Salah, con hàng này phải nói là quá hợp lý rồi khi mà anh em cần 1.000 điểm và anh em có thể đổi được một cầu thủ chất lượng, cực kỳ chất lượng ở vị trí là RV kép và cũng là thẻ cầu thủ 107. Ngoài ra con hàng Saliba chúng sẽ cần 800 điểm này. Ngoài ra con hàng Carvajal là một con hàng mà như mình chia sẻ ở với RB là những cầu thủ mà giá cực kỳ cao và anh em chỉ cần 500 điểm thôi là được một con hàng 106, là một con hàng mà cực kỳ ngon em nhé. Và ngoài ra là con hàng CR7, thực ra thì nói thật với anh em là với một cầu thủ chân 45 và cái điểm đổi là 1.500 thì nó cũng hơi chát một chút, nhưng mà vì cầu thủ này là cầu thủ CR7, do đó thì với 1.500 điểm anh em hoàn toàn có thể đổi. Và thực tế thì trong in game thì cầu thủ này cũng sẽ được búp lên khá nhiều, anh em có thể cân nhắc khi mà đổi con hàng này. Và ngoài ra chúng ta có thêm một vài thẻ cầu thủ khác mà cũng ngon nhưng mà cái điểm thì sẽ hơi chát. Đầu tiên là con hàng Vini và 1.500 điểm thì mình thấy là hơi quá anh em ạ. Ngoài ra con hàng Bellingham và con hàng Mbappe cũng là những thẻ cầu thủ mà dùng được nhưng mà với số điểm hơi cao một chút, do đó thì em có thể cân nhắc khi mà đổi những thẻ cầu thủ này. Tiếp theo thì trong cái phần danh sách về cầu thủ là xứng đáng vinh danh, chúng ta sẽ có những con hàng nên đổi. Đầu tiên sẽ là con hàng Messi, anh em sẽ cần là 1.300 điểm như mình nói rồi. Ví dụ như là CR7 hoặc là Messi thì đơn giản nó chỉ cần là CR7 hoặc là nó chỉ cần là Messi thôi, thì những số điểm nào chúng ta cũng đều có thể xứng đáng để đổi. Và ngoài ra con hàng Nico Williams là một con hàng mà phải nói là cực kỳ ngon ở vị trí là LV kép. Con hàng này dứt điểm đôi lúc nó hơi lọ một chút thôi, nhưng mà với 300 điểm anh em hoàn toàn có thể đổi, đặc biệt là với như là mới chơi, anh em đội hình còn yếu thì anh em có thể dùng những cái điểm mảnh TOTI này để đổi và chúng ta sẽ xây dựng được đội hình mạnh hơn. Ngoài ra con hàng là Hernandez cũng là con hàng cực kỳ ngon ở vị trí là LB. Có Rudiger thì với 800 điểm anh em có thể đổi con hàng Saliba hoặc là anh em cũng có thể đổi con hàng Rudiger này, 107 nó sẽ tương ứng với số điểm anh em đang có. Ngoài ra con hàng Di Marco cũng là một con hàng ổn ở vị trí là LB. Chúng ta có thêm con hàng là Saka với con hàng Nico Williams. Hai con hàng này mình phải nói là nếu như anh em mà cần những cầu thủ chất lượng và anh em có ít điểm, anh em có thể đổi luôn bộ đôi này, cũng là những bộ đôi mà chất lượng ở vị trí là RV kép và LV kép. Ngoài ra chúng ta có thêm những con hàng khác mà ngon, anh em có thể đổi những con hàng Yaman thì 1.300 điểm mình nghĩ là hơi cao so với cái chất lượng của con hàng này, nhưng mà nếu như anh em thích cầu thủ này, anh em build cho team Barca chẳng hạn, anh em vẫn có thể đổi. Ngoài ra là con hàng Gyökeres, con hàng này cũng là một con hàng ngon, tuy nhiên thì cầu thủ này có một điểm đó chính là cái phần skill 3 sao thì nhiều lúc anh em sẽ hơi khó sử dụng. Và nếu như con hàng này tầm số điểm đổi như con hàng Saka tầm khoảng 300 điểm thì mình nghĩ là một con hàng nên đổi, nhưng mà 500 điểm thì nó vẫn hơi cao so với cái chất lượng thực sự của con hàng này, nên là anh em có thể cân nhắc khi mà đổi cầu thủ này. Và ngoài ra trong cái phần là xứng đáng vinh danh thì chúng ta có thêm một vài thẻ cầu thủ khác ở bên này. Tuy nhiên thì trong cái phần này thì mình đánh giá là con hàng Donnarumma là một con hàng mà ổn nhất trong cái phần bên này. Nếu như so sánh với việc là dùng 500 điểm để đổi con hàng là Martinez thì mình vẫn ưu tiên anh em dùng là 200 điểm để đổi con hàng Donnarumma. Thực sự thì nếu như em thừa điểm thì chúng ta sẽ không cần phân vân quá nhiều, anh em cứ ưu tiên những cầu thủ OR cao. Tuy nhiên thì nếu như mà anh em có ít điểm thì anh em nên cân nhắc là lựa chọn con hàng Donna thay vì con hàng Martinez anh em nhé. Ok, và tiếp theo thì tôi sẽ cùng đến với một vài pack nhân phẩm chơi xem là hôm nay ngày cuối tuần thì liệu xuyên suốt trong cái phần sự kiện Team of the Year gà có mở được con nào ra hồn hay không. Chúng ta cũng sắp kết thúc rồi anh em ạ. Đầu tiên thì thôi, trước khi vào phần mở pack thì chúng ta sẽ cùng điểm qua nhé. Chúng ta sẽ hôm nay có thêm cái phần là chế độ thử thách. Cái phần này thì anh em có thể cày cuốc cái phần thử thách cuối tuần này để có thể nhận được thêm một thẻ cầu thủ là Marcelo để em có thể mang về làm phôi. Nói chung là cái phần này thì em chỉ cần chơi 3 trận thôi. Còn trong cái phần sự kiện Team of the Year thì anh em phải chơi tận 5 trận chúng ta mới nhận được một con hàng. Do đó thì anh em có thể bỏ thời gian cho máy tự động đá để có thể là nhận được thêm con hàng này cũng khá là ok. Và ngoài ra thì trong cái phần cửa hàng này thì mình thấy là cũng không có quá nhiều điểm đáng nổi bật. Chúng ta cũng không có gói nào quá ngon. Trong cái hộp E này cũng gọi là tạm ổn khi mà anh em sẽ dùng khoảng tối đa là 8.000 để có thể nhận được một gói cầu thủ 104 đến 107. Có thể bán được, ngoài ra có thêm các phần thưởng khác. Nhưng mà nếu không thì em có thể chờ ngày mai, khi mà ngày mai chúng ta có thêm cái phần là hộp đặc biệt, cái gói đặc biệt ấy, thì anh em sẽ dùng 5.000 điểm FC Point để mở để nhận được free một con hàng từ 104 đến 107. Do đó thì anh em có thể nạp điểm FC Point từ hôm nay, hoặc là không thì em có thể ngày mai mới nạp để săn đón trong cái phần hộp đặc biệt. Mình thấy cũng khá là ok. Nói chung là cái phần sự kiện này thì như mình chia sẻ rồi, sau cái phần sự kiện Team of the Year ấy, chúng ta sẽ có thêm những cái phần sự kiện khác như là Cannibal, chúng ta có Ramadan hoặc cái phần sự kiện Neon. Thực sự nó sẽ không thể ngon mà cái phần sự kiện này được, nên là nếu như anh em muốn đầu tư đội hình, thực sự muốn thì em có thể đầu tư trong cái phần sự kiện này. Và đặc biệt là có cái phần Star Pass mình thấy cũng khá là ok. Do đó thì sau khi nói một hồi thì mình sẽ đi mở pack, không nói nhiều nữa. Và mình thì như thường lệ thôi, mình sẽ dùng là 3.000 điểm FC Point để mở cái gói cầu thủ hên xui từ 101 đến 107. Nhưng mà
kiểu gì nhở. Nói chung là ôi thôi không nói đi anh em ạ, mình cứ mở thôi, nói nhiều quá thì nó cũng chả may hơn được bao nhiêu cả. Ok, tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với gói thưởng không giao dịch được. Chúng ta sẽ cùng đến với gói cầu thủ cuối tuần. Ngày hôm nay đây sẽ là một cờ của Hà Lan, RB à, Frimpong à. Con hàng này là 100 lẻ mấy, 101. Con hàng này lại quy ra đổi điểm thôi. Mình thì đang cố gắng tích điểm tầm khoảng được 1.500 điểm thì mình sẽ đổi lên con hàng CR7. Nói chung là đơn giản nó chỉ là CR7 thôi, chứ mình thì nếu như mà tính toán ra ấy, chúng ta sẽ có thể đổi được nhiều con hàng khác với 1.500 điểm, như là con hàng 1.000 cộng con hàng 500 chẳng hạn, cũng khá là ok. Nhưng mà thôi dù sao mình thích mà, thì mình không chắc là trong cái phần đổi điểm kia anh em đã đổi con hàng nào hay chưa, và anh em đánh giá sao về những con hàng đó thì cũng chia sẻในphần comment, hoặc là anh em có thể chia sẻ về trải nghiệm những cầu thủ đó ở trên cái group về FCY của mình, để có thể là giúp cho những em khác cùng biết được, cũng như là tránh để không đổi nữa nếu như giả sử nó không ngon nha em ạ. Ok, tiếp theo thì mình sẽ mở gói là 2.500 thử nốt anh em ạ. Nói chung là mục đích mở những gói này cũng chỉ để nhận cầu thủ đi đổi mảnh ghép thôi, chứ còn về may mắn thì cái may mắn của mình nó cũng không ra gì cả. Ui, không có hoàn hốt cao luôn anh em ạ, đèn thế nhở. Ok, và mở patch xong thì nó cũng không có nhiều điểm đáng nổi bật, nên là mình sẽ kết thúc video tại đây luôn. Và tại bên này thì chúng ta đã cùng điểm qua những thẻ cầu thủ nên đổi để em có thể tham khảo. Thực ra thì tùy vào vị trí anh em cần, tùy vào cái số điểm anh em có, anh em sẽ có những cái phần lựa chọn riêng. Tuy nhiên thì mình cũng đưa ra gợi ý để anh em có thể nắm được thôi. Và tất nhiên là sau video này thì mình sẽ ra thêm các video khác nữa về FC Mobile. Do đó thì anh em đừng quên để cho gà một like, một cái nhắc cảm ơn em. See you soon. Yeah.